Thực ra chị Na là một người rất là vụng luôn. Hồi xưa mẹ chị Na vẫn hay nói là mày mà cứ như thế thì không bao giờ mày đi lấy chồng được luôn. Nhưng mà bây giờ Na đã chứng minh được một điều rằng là dù chúng ta có vụng như thế nào thì chúng ta sẽ vẫn lấy được chồng, và lấy được chồng ngon nghẻ luôn nha các em. Các bé tuổi dậy thì ơi, các bé đang xem video này hoặc là bạn là phụ huynh của các bé đang ở trong tuổi dậy thì, chúng ta hãy cùng xem một bữa ăn mẫu của các bé ở tuổi dậy thì chúng ta nên ăn thế nào nhá. Let's go! Na đã đi siêu thị về rồi và chúng ta sẽ bắt đầu nhá. Đầu tiên Na sẽ lấy ức gà nhá. Cái việc đi siêu thị là Na đi từ tối qua, nhưng mà tối qua không kịp quay video thì tối qua là mình mua thịt lợn. Còn bây giờ thì trong tủ mình lại đang có ức gà, nhưng thật ra thì thịt thăn lợn hay là thịt ức gà thì đều được nhá mọi người. Thịt thăn lợn thì nó sẽ đắt hơn so với thịt ức gà một chút, nhưng mà nó không có nhiều protein bằng thịt ức gà. Tuy nhiên là mọi người vẫn có thể cho các bé ở độ tuổi dậy thì ăn thay đổi nhá. Sau đó mình sẽ sử dụng thêm 2 quả trứng. Chúng ta có 3 củ khoai lang mật ở trong tủ lạnh của mình và đậu bắp. Rồi thì khoai lang mật này sẽ có tinh bột nhá. Mình sẽ gọi nó là tinh bột để chế biến món ăn. Đậu bắp là rau, thật ra là trong khoai lang ấy là nó đã có sẵn chất xơ rồi. Nên nếu mà các bạn đã ăn khoai lang thay cho cơm thì các bạn không cần phải ăn rau nữa luôn. Nói chung ấy là mình muốn cho mọi người hiểu rằng là không phải cứ ăn kiêng hoặc là ăn theo chế độ có nghĩa là mình đổi hết tất cả cơm trắng thành gạo lứt hay là khoai lang. Thực ra gạo lứt này, khoai lang hay là khoai tây hay là yến mạch thì nó cũng giống cơm trắng cả thôi, vì nó đều là tinh bột. Nó chỉ khác ở một điểm đấy là nó có nhiều chất xơ hơn. Và khi mà ăn tinh bột mà bạn ăn nhiều chất xơ hơn thì bạn sẽ không cần phải ăn rau nữa, nó sẽ no lâu hơn. Nó có nhiều chất xơ hơn thì sẽ tốt hơn cho hệ tiêu hóa của mình thôi, chỉ đơn giản như vậy thôi. Còn bạn muốn ăn cơm trắng hay muốn ăn gì thì cũng đều được, nhưng mà nhớ là trong bữa nào mà có cơm trắng thì phải ăn rau. Còn nếu có khoai lang rồi thì không cần phải rau nữa cũng được nhá. Thật ra ấy là các bố mẹ rất hay bị nhạy cảm với cái từ là tuổi dậy thì và giảm cân, vì mọi người hay bảo là thôi đi, đang tuổi ăn tuổi lớn thì đừng có mà giảm cân, lo mà ăn và học. Đấy, nhưng mà các bố mẹ nhầm to rồi. Tại vì giảm cân không có nghĩa là yếu. Nhiều đứa nó bị béo phì và nó giảm cân đi thì nó sẽ khỏe mạnh hơn nhá. Đấy là xây dựng lại cái tâm lý cho bố mẹ. Với cả bố mẹ nhớ là đừng có mà nhồi trẻ con. Không phải có nghĩa nó tuổi ăn tuổi lớn là có nghĩa là nó phải to béo đâu. To béo nó không đi đôi với khỏe mạnh. To béo nó đi đôi với việc là yếu, không khỏe mạnh. Và sau này khi mà mình đã phát triển hết rồi, ví dụ đến khoảng tầm 20 đến 22 tuổi, sau 22 tuổi ấy là hệ trao đổi chất của mình nó bắt đầu chậm lại, nó không còn trao đổi chất nhiều như cái ngày trước nữa. Thường là mình sẽ có nhu cầu ăn ít hơn. Mà nếu mình đã tạo một cái thói quen là ăn rất nhiều khi mà mình đang ở trong cái độ tuổi dậy thì đến lúc mà mình phát triển hoàn thành xong hết rồi, đến lúc đấy mình sẽ không thể kìm lại được nữa, và đến lúc đấy nó thành bị béo phì thật ấy, kiểu nó sẽ bị mắc nhiều bệnh này. Chưa kể là trẻ con đang ở trong độ tuổi dậy thì cái mình cần nhất đấy chính là sự khỏe mạnh. Có nghĩa là những bữa ăn của các bạn ấy là phải đầy đủ chất dinh dưỡng nhưng mà không dư thừa calo. Nhớ nhá, đầy đủ chất dinh dưỡng nhưng không được dư thừa calo nhá. Vậy thì đầy đủ chất dinh dưỡng là như thế nào? Các bé nên ăn khoảng từ 1.600 đến 1.800 calorie một ngày. Cái này nó không fix vì tùy thuộc vào thể trạng của mỗi bạn. Có những bạn to thì sẽ cần phải ăn nhiều hơn, những bạn nhỏ nhỏ người thì cần phải ăn ít hơn. Nhưng cái quan trọng nhất chính là các bạn ăn cái gì, có đầy đủ chất dinh dưỡng hay không. Tại vì ấy, mình vẫn còn nhớ mãi cái thời học cấp 2 và cấp 3 của mình. Ở trường ấy, ở căng tin trường ấy, làm gì có cái món ăn nào đầy đủ chất dinh dưỡng đâu. Toàn là mì gói này, snack này, bim bim, hoặc là những cái món đồ ăn rất là tiện, rất là nhanh để mọi người ăn kịp cái giờ giữa tiết, giờ nghỉ giữa tiết hoặc là giờ ra chơi xong rồi lại chạy vào học. Nhưng mà những cái món ăn đấy thực sự là nó gây ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của các bạn đang trong độ tuổi dậy thì, vì nó đang là cái độ tuổi cần phải có đầy đủ tất cả các chất dinh dưỡng. Mà những cái món ăn nhanh đấy nó không có đủ 3 cái chất đa lượng là protein, carb và fat. Thông thường những cái món ăn nhanh đấy nó chỉ có rất là nhiều carb hoặc là rất là nhiều fat, là fat lại còn là toàn fat xấu nữa, không có đạm, không có protein, thế nên là sẽ làm cho các em phát triển không hết. Cũng có nhiều tình trạng là các em ăn uống không đầy đủ chất ấy, nên là trong độ tuổi các em không phát triển được hết. Ví dụ như là mấy bạn gái mà kiểu ngực lép ấy, chính là do ví dụ ăn không đầy đủ chất béo tốt mà toàn ăn chất béo xấu chẳng hạn, hoặc là không đầy đủ những cái chất dinh dưỡng, nên là dẫn đến là kinh nguyệt không đều này, bị mất kinh. Nói chung là rối loạn hormone và nội tiết tố. Các cha mẹ hoặc là các bé nhớ rằng là ở cái độ tuổi này mình không cần phải ăn kiêng,
nhưng mà mình luôn luôn cần phải ăn theo chế độ. Và ăn chế độ ở đây có nghĩa là ăn tốt cho sức khỏe, ăn đầy đủ chất chứ đừng ăn những cái thứ lung tung. Khi mà ở trường thì mình cũng không thể tránh khỏi được cái việc là mình sẽ muốn là theo mọi người, tại vì chẳng có ai muốn bị cô lập hoặc là bị lạc loài ở trường lớp cả, đúng không? Giống kiểu tất cả mọi người đều ra chơi, đều ngồi ăn cái món đấy, xong rồi chả nhẽ mình lại bảo là thôi tao không ăn cái này đâu, tao ăn cái kia. Cái đấy là điều không thể. Chỉ riêng cái việc là mình chuẩn bị sẵn đồ ăn ở nhà để mình mang đi, xong rồi ngồi ăn trong lúc mà mọi người cùng ăn những cái đấy, nó đã là một cái điều gì đấy kỳ cục rồi. Nhưng mà nếu thực sự mọi người muốn quan tâm và chăm sóc cho sức khỏe của mình thì mọi người cần phải là một trong những người đầu tiên dám dũng cảm đứng lên để thay đổi cái quan điểm của tụi học sinh trong nhà trường về cái việc ăn uống giữa giờ ra chơi và ở căng tin trường. Thì dần dần ấy, Na tin chắc một điều là khi mà nhu cầu của học sinh có, tức là nhu cầu của học sinh nó không phải là ăn nhanh nữa, mà nó là ăn tốt, ăn khỏe, ăn chất lượng, thì căng tin của trường cũng sẽ thay đổi những cái đồ ăn cung cấp là phải tốt, là phải khỏe, là phải chất lượng, chứ sẽ không hướng đến việc nhanh nữa. Nhưng mà ít nhất là phải có những cái người, những cái em học sinh, các bạn đứng lên để thể hiện ra cái điều đấy, rằng là tôi thích ăn những cái này và nó tốt cho tôi. Còn nếu mà mọi người cứ ăn mãi những cái đồ snack lung tung ở trường ấy, ăn mì gói hoặc là ăn bánh mì. Hồi xưa Na nhớ là ở trường Na có món bánh mì nem chua khoai tây với cả mayonnaise, trời ơi nó rất là nhiều chất béo luôn, nó sẽ không tốt cho sức khỏe mình tí nào. Có bạn thì skinny fat, có bạn thì không phát triển được hết, có bạn thì lại thừa cân béo phì vì nó nhiều calo lắm nhưng mà nó lại không có chất ấy. Vậy thì một bữa ăn đầy đủ chất cho các bé là như thế nào? Hôm nay Na sẽ làm mẫu cho mọi người đây nhá. Mình sẽ hướng dẫn các bé chế độ ăn dành cho tuổi dậy thì nhá. Khoai lang thì rất là dễ thôi, mình sẽ chọn cách hấp. Các bạn cứ cho thẳng vào đây, cái sừng hấp này, mua ở ngoài chợ rẻ lắm. Xong rồi mình cho vào cái nồi nước là được. Ở trong một cái bữa ăn như thế này thì bao giờ mình cũng phải chuẩn bị đầy đủ tất cả các chất nha các bé. Đây, trong này là mình đang mình đang hấp khoai lang đúng không? Khoai lang là tinh bột. Mình kiểu gì mình cũng phải ăn tinh bột. Tinh bột không có nghĩa là mình đổi hết cơm trắng thành những cái nó xa xỉ mỹ miều như kiểu là gạo lứt này, hay là khoai lang, hay là yến mạch. Chẳng qua ấy, cơm trắng nó khác cơm gạo lứt, khoai lang, yến mạch ở chỗ là những cái tinh bột này nó có chất xơ. Nó có chất xơ, còn cơm trắng thì nó không có chất xơ. Thế nên mọi người ăn cơm trắng cũng được, các em ăn cơm trắng cũng được. Nhưng nếu các em ăn cơm trắng thì các em phải ăn kèm rau nhá, bắt buộc phải có rau. Và ăn nhiều rau lên chứ không phải là ăn 1-2 cọng như kiểu ở ngoài hàng hay là ở bên ngoài người ta cho đâu nhá. Phải ăn thật nhiều. Còn nếu mà các em đã ăn khoai lang này, yến mạch này thì các em không cần phải ăn rau nữa luôn. Hoặc là các em trộn các cái loại đỗ đen, đỗ xanh, đậu gà, đậu cúc vào chung với cả cơm trắng hoặc là cơm gạo lứt thì trong đấy nó có rất nhiều chất xơ, rồi còn nhiều hơn cả ăn rau nữa luôn. Thì Na khuyến khích là các em nên ăn như thế và chuẩn bị sẵn cái bữa ăn đấy ở nhà xong rồi mang đến trường, chứ không ăn lung tung ở trường, nhớ nhá. Các em ăn như thế một thời gian thì các em sẽ thấy là các em không cần phải lo về chuyện giảm cân. Các em sẽ ăn được rất là no nhá, bởi vì chất xơ nó sẽ làm cho mình no lâu mà bụng thì lại bé. Mình được ăn nhiều nhưng mà bụng mình thì lại bé. Chứ mình đừng ăn mấy cái thứ lung tung, ăn vào chả có chất, chân tay cứ bủng beo toàn mỡ nhưng mà bụng thì càng ngày càng phèo ra, đúng không? Đấy, đây là tinh bột này. Còn chúng mình sẽ phải ăn có đủ đạm nữa. Thì các bé đang trong tuổi dậy thì cần phải ăn nhiều protein và nhiều đạm. Một bữa các bé cần phải ăn ít nhất cho chị là một cái ức gà này. Có thể ăn thêm trứng hoặc là không, tùy. Nhưng mà thịt là phải ăn được 200g và cái ức gà này nó là 200g này. Các em ăn thịt lợn hoặc là thịt bò thì cũng đều thế, 200g, và chọn những cái miếng thịt nào mà nó ít mỡ. Tại vì thịt mà có nhiều mỡ ấy, thì nó có nhiều chất béo nhá. Ăn thịt nào mà nó lean, nó nạc. Cứ tưởng tượng ấy, bạn là những cái gì bạn ăn. Nếu mà mình ăn một miếng thịt gà nó chắc như thế này thì người của mình nó cũng sẽ chắc như miếng thịt ấy. Với những cái bé dậy thì ấy, không biết nấu ăn nhiều, chỉ nhanh qua thôi, thì chị Na sẽ hướng dẫn cho các em. Đây, một cái công thức chế biến siêu nhanh mà một người vụng về như chị cũng có thể làm được. Đấy là chả thịt xay. Đó, các em nhà có máy xay không? Máy xay thịt ý nhá. Đây nhá, mình cho thịt gà vào này. Xong rồi mình đập kèm 2 quả trứng vào. Xong mình xay lên thì nó sẽ thành chả trứng thịt ức gà. Mọi người có thể cho kèm với cả hành tây hoặc là hành lá cho thơm hơn, nhưng mà nhà chị chả có là chị làm vội ấy. Thế được rồi. Xong mình đánh 2 quả trứng vào đây nhá.
Cái này thì dễ quá rồi, đứa nào cũng làm được đúng không? Chị Na là một người rất là vụng luôn. Hồi xưa mẹ chị Na vẫn hay nói là mày mà cứ như thế thì không bao giờ mày đi lấy chồng được luôn. Nhưng mà bây giờ Na đã chứng minh được một điều rằng là dù chúng ta có vụng như thế nào thì chúng ta sẽ vẫn lấy được chồng, và lấy được chồng ngon nghẻ luôn nha các em. Mình không nấu ăn ngon nhưng mà mình vẫn cần phải, tức là mình phải biết nấu ăn đủ để chăm sóc bản thân mình. Và mình nấu ăn để mình có thể ăn khỏe, ăn lành mạnh, chất lượng được. Không nhất thiết là phải nấu ngon như là đầu bếp, nhưng mà mình vẫn phải biết làm để ít nhất là mình có thể chăm sóc được cho bản thân mình, đúng không? Mình check xem khoai lang đã được chưa nào các bé. Này, cắm vào này. À, vẫn còn cứng á. Đó là khoai lang mật đấy. Chị Na sẽ đổ cái chả trứng này vào cái này. Đây là một cái máy chuyên dùng để ăn sáng. Rồi mình đổ vào này. Đó, mình chứ rồi hơi quá tay. Không sao, mình đổ một nửa một nhá. Đổ một nửa một, chứ đổ dày quá là không có được. Bữa sáng thì mấy bạn tuổi dậy thì hay ăn cái gì? Buổi sáng ấy là các bé nên làm này là nhanh nhất này. Xin tiền bố mẹ, hoặc là tự có tiền thì lên trên Lazada, Shopee mua ngay một con bếp bia. Cái con bếp này nó rất là tiện. Nó sẽ là đây, nướng bánh mì ở trong cái khay này. Sau đó mình sẽ đập 2 quả trứng vào trong cái chảo này. Thế là mình sẽ có luôn một bữa sáng mà tự ăn ở nhà trước khi đến trường, đầy đủ chất luôn. Bởi vì bánh mì là carbohydrate, là tinh bột đúng không? Còn trứng thì là 2, 3 hoặc 4 quả trứng nên nó sẽ là protein. Một bữa sáng là phải đầy đủ chất lượng như thế. Xong rồi các bé có thể là uống thêm sữa tươi. Như thế là ok la nhất. Chứ không được đi ra ngoài đường xong rồi ăn sáng lung tung, xong rồi là ăn uống nước ngọt với cả ăn bánh mì ở ngoài đường ấy. Thật sự nó rất là nhiều chất béo, không tốt đâu. Nếu mà các bé thích thì các bé có thể ăn phở, nhưng mà một bát phở thì nó rất là nhiều calo và nó bị thiếu protein. Phở của Việt Nam ấy là có rất là nhiều bánh phở, rất nhiều tinh bột, trong khi thịt ấy thì chỉ được có mấy miếng lèo tèo thôi. Nên là nó không đủ chất, không đủ đạm cho các bé trong độ tuổi dậy thì. Nó là như thế đấy, nhiều calo nhưng mà lại thiếu protein. Thế nên là các bé nên ở nhà tự nướng bánh mì và tự ăn trứng ốp la, chuẩn bị cái bữa sáng cho chính mình hoặc là cho cả gia đình luôn. Vèo một cái chỉ 5 phút thôi. Nhớ nhá, hãy tự chăm sóc bản thân mình nha. Trong lúc chờ đợi thì chị Na sẽ hướng dẫn các bé cách để chuẩn bị cái khẩu phần ăn trong một bữa này. Một ngày các bé nên ăn từ 1.600 đến 1.800 calories. Cái này các bé nhớ chưa? Và các bé có thể chia ra từ 3 đến 4 bữa. Nhưng mà nếu các bé muốn có một hình thể đẹp thì phải chuẩn bị bữa ăn ở nhà. Còn nếu ăn ở ngoài đường thì phải ăn ở nơi chất lượng. Nhưng mà cái chỗ chất lượng đấy nó sẽ rất là đắt tiền, không phù hợp với các bạn tuổi dậy thì. Nên tốt nhất là tự nấu ăn ở nhà. Cố gắng nhá. Thì đây, nếu khẩu phần ăn của các bé là một cái đĩa tròn như thế này, nếu các bé ăn cơm trắng hoặc là ăn những loại tinh bột mà không có chất xơ thì các bé sẽ chia cái đĩa này ra làm 1 phần, 2 phần và 3 phần. Một nửa này sẽ là ăn rau, hết nguyên một nửa đĩa luôn. Một nửa này sẽ là thịt, cá, trứng, tức là đạm protein và nó phải ít nhất là 200g nhé. Một nửa còn lại thì nó sẽ là tinh bột. Đấy, nếu bạn nào mà ăn tinh bột có sẵn chất xơ rồi như là khoai lang, gạo lứt, yến mạch thì các bé chỉ cần chia cái đĩa này ra làm 2 nửa. Một nửa thì là đạm protein bao gồm thịt, cá, trứng, còn một nửa còn lại thì là cái tinh bột có chứa nhiều chất xơ như thế. Thế là đủ rồi, các bé thấy có dễ hiểu không? Tự chuẩn bị khẩu phần ăn cho chính mình, ăn thật là thông minh nhá. Được rồi. Đó, mở chả trứng ra này, các bé nhìn này. Nó sẽ là một cái miếng chả trứng. Mình chỉ cần hấp cho nó chín lên thôi là mình ăn được rồi. Bây giờ mình lật mặt nhá. Ôi không lật được, nó sẽ bị nát. Cứ để cho nó chín thêm một lúc nữa là được. Vậy là chúng ta đã xong món chả trứng ức gà và khoai lang mật. Nấu siêu nhanh, chỉ trong vòng 5 phút dành cho các bé tuổi dậy thì. Chỗ này là một cái ức gà và 2 quả trứng nhá, rất đủ protein luôn. Và cái này là 3 củ khoai lang mật. Nhưng mà các bé ăn theo sức của mình. Nếu mà ăn 3 củ bị no quá thì có thể đổi thành 2 củ. Và các bé nhớ là các bé có thể ăn thêm rau, nhưng mà không ăn cũng được, bởi vì khoai lang đã có rất là nhiều chất xơ rồi các bé nha. Tùy vào cái lượng tinh bột và cái loại tinh bột mà chúng mình chọn nhá. Xin mời. Ngon tuyệt cú mèo luôn. Trời ơi, thực sự cái món này ai cũng có thể nấu được, đến thằng Bắc còn nấu được luôn ý. Và nó rất là dễ ăn. Nãy giờ cô quên không cho muối.
Nhưng mà thôi, không sao. Độ đậm nhạt là tùy vào khẩu vị của mỗi người. Chị Na ăn vẫn cảm thấy vô cùng quen thuộc và ngon miệng. Nhưng mà các bạn chắc là nhớ vẩy thêm một tí muối vào nhá. Trời ơi, lâu lắm rồi không nấu ăn nên là cái sự đoảng vị này nó phải lên một tầm cao mới. Nhưng mà thực sự là ăn vẫn rất ngon nha. Này, cái chả trứng này ăn rất là ngon nha. Chắc là vì danh dự nên là không có muối vẫn thấy ngon. Vậy đó, đây là một cái cách, một cái bữa ăn rất là đơn giản, rất là dễ nấu và rất là rẻ tiền, tiết kiệm, dành cho các bé tuổi dậy thì. Và các bé nhớ nhá, mình không ăn kiêng, mình ăn đủ chất nhưng mà không dư thừa calories, vừa phải, khỏe và đẹp. Ok. Rồi, chúc tất cả các bé có được những bữa ăn ngon miệng. Và mọi người nấu được thì mọi người nhớ post cái ảnh ở dưới để xem cái kết quả nha. Hẹn gặp lại các bé vào video tiếp theo. Yo, bye. Ok, quên không cho muối, chết tôi mất.